Hôm nay mình cùng các bạn cùng học bài thơ tiếng Anh Little Bird nhé. Little bird, little bird. Hop, hop, hop. Little bird, little bird. Stop, stop, stop. Little bird, little bird. Say goodbye. Little bird, little bird. Fly, fly, fly. thế là chúng mình đã học xong bài thơ tiếng anh little bird rồi đấy. các bạn nhớ ghi và đọc lại cho nhớ bài nha. hẹn gặp lại các bạn ở bài học khác nha.